Giả sử nếu trưởng thôn Tô Mặc Già đích thân giáng lâm vào trận Trảm Long đại chiến này thì liệu ông có thể trực tiếp định đoạt cục diện trận chiến hay không? Hay là nếu Diên Khang Quốc sư luôn hộ giá bên cạnh quân vương thì cục diện trận chiến rốt cuộc sẽ diễn biến ra sao? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro, cùng mình khám phá câu trả lời ngay sau đây nhé. Như chúng ta đã biết, trận chiến 2 đấu 1 giữa đạo chủ Như Lai và Duyên Phong Đế vừa rồi đã khiến Hoàng đế vô cùng thảm bại. Tuy nhiên, trận Trảm Long đại chiến mà Thiền Tông cùng đạo môn đã âm thầm mưu tính từ lâu này, sở dĩ có thể khởi động được chính là nhờ vào hai tiền đề then chốt. Thứ nhất, đó là Diên Khang Quốc sư đã mất tích từ lâu và không ở bên cạnh Hoàng đế. Thứ hai, bên cạnh Hoàng đế lúc ấy chỉ có vỏn vẹn 7 vị trọng thần thần kiều cảnh hộ giá. Mặc dù vậy, bọn họ đã hoàn toàn đánh giá thấp chiến lực thật sự của Hoàng đế, bởi vì nếu xét về đơn đả độc đấu, cả đạo chủ lẫn Như Lai đều không thể giữ chân được Diên Phong Đế. Do đó, nếu như quốc sư cũng có mặt ở đó, thì việc đạo chủ và Như Lai muốn đổ long lại càng là chuyện si tầm vọng tưởng. Cần biết rằng, Cửu Long Đế Vương công của Diên Phong Đế đã tu luyện tới tận cảnh giới của thần, giúp cho long mạch thối thể có khả năng chịu đòn cực kỳ trâu bò. Mặc dù khí huyết của Hoàng đế vô cùng dồi dào, thế nhưng nếu chỉ luận thuần túy về tu vi thì ông vẫn còn kém hơn hai vị khôi thủ thánh địa một chút. Vậy thì, nếu Diên Khang Quốc sư ở thời điểm hiện tại đối đầu trực diện với đạo chủ hoặc Như Lai thì tỷ lệ thắng rốt cuộc sẽ là bao nhiêu? Có lẽ sẽ có người cho rằng Diên Khang Quốc sư vẫn chưa chính thức nhập kiếm đạo nên khó lòng đánh lại đạo chủ hay Như Lai. Thế nhưng, với tư cách là vị thánh nhân 500 năm mới xuất hiện một lần, đồng thời sở hữu danh xưng thần hạ đệ nhất nhân của Diên Khang, quốc sư Giang Bạch Khuê lại có sức mạnh không thể coi thường. Trong phim hoạt hình, những lần ra tay có chiến tích rõ ràng của quốc sư bao gồm 4 trận tiêu biểu. Lần thứ nhất chính là trong vụ án trộm đế điệp năm xưa, quốc sư chỉ bằng một kiếm đã chém đứt một chân của Thâu Thiên Thần thối tàn tật. Lần thứ hai, tại Thiên Ba Thành, khi phân thân của Đô Thiên Ma Vương giáng lâm, Diên Khang Quốc sư vung một kiếm tựa như ngân hà rơi xuống 9 tầng trời, lập tức chém rơi đầu Ma Vương. Lần thứ ba, trên con đường dẹp loạn Nam Khương, y lại vung kiếm hạ sát chân tàn nhân của Tiểu Ngọc Kinh khi tên này đến dò thám thực hư. Nên nhớ rằng, ở Tiểu Ngọc Kinh không hề có ai vô năng, vì vậy thực lực của chân tàn nhân vốn dĩ không hề yếu. Và trận thứ tư chính là trận Đại Tương Thành kinh điển. Tại đây, một mình y đã nghênh chiến cả ba đại năng thời đại cũ gồm Điền Chân Quân, cùng Phu Tử, cùng với thủ lĩnh quân phản loạn là Trấn Bắc, Vương Lăng Ẩn Phong và hàng loạt cao thủ thần kiều khác. Mặc dù đều cùng ở thần kiều cảnh, thế nhưng Diên Khang Quốc sư chém sát bọn họ dễ dàng chẳng khác nào hành rau. Trong trận chiến ấy, chỉ có vài cao thủ thần kiều may mắn sống sót, tuy nhiên bản thân quốc sư cũng bị thương, không hề nhẹ. Còn về những trận diệt tông diệt quốc khác của y thì tạm thời không tính vào đây. Bên cạnh đó, quốc sư còn tự mình sáng tạo ra 3 chiêu thức kiếm pháp cơ bản, từ đó nâng thần thông chiến kỹ của Diên Khang lên một tầm cao hoàn toàn mới. Thế nên, đúng như nhận định ở trên, việc quốc sư chưa nhập kiếm đạo khiến tu vi thực sự chưa bằng đạo chủ hay Như Lai. Tuy nhiên, Diên Khang Quốc sư lại là một đường thẳng nằm vượt trội hơn hẳn so với các cao thủ thần kiều thông thường. Điểm quan trọng là y còn rất trẻ, tiềm năng là vô hạn, trong khi đạo chủ và Như Lai thì đã chạm tới trần giới hạn rồi. Ngay cả thiếu niên tổ sư Lăng Cảnh đạo nhân cũng tương tự như vậy, thực lực của họ tuy có thể mạnh hơn quốc sư, thế nhưng khí huyết đã cạn kiệt, thọ mệnh chẳng còn bao nhiêu. Vì thế, thực lực hiện tại của quốc sư chắc chỉ tương đương với lão mù, nhưng vẫn còn kém xa so với trưởng thôn. Cần phải nói thêm rằng, tiền đại nhân hoàng Tô Mặc Già đã sớm nhập kiếm đạo từ lâu, ông sáng tạo ra kiếm đồ cửu thức với sức mạnh ngay cả ngụy thần cũng có thể chém sát. Vì vậy, nếu trưởng thôn có mặt tại chiến trường Trảm Long đó, thì cho dù đạo chủ và Như Lai có hợp lực lại cũng tuyệt đối không phải là đối thủ của ông. Cho dù có cộng thêm cả đám cao thủ thần kiều tầm thường phía dưới, thì cũng chỉ là khiến ông phải vung thêm vài đường kiếm mà thôi. Với tư cách là nhân hoàng, trưởng thôn từng dẫn dắt cao thủ các tộc nhiều lần đánh thẳng lên thượng thương, cho nên đối với thượng thương tứ quân thì ông cũng xem như người quen cũ. Đối với ông, ngụy thần vốn không đáng sợ, mãi cho đến khi bị chân thần của thượng thương chém đứt cả 4 chi, trưởng thôn mới nản lòng thoái chí mà trốn vào đại khư. Trong hệ thống phân chia cảnh giới của Diên Khang, thần kiều tuy đã là đỉnh phong, thế nhưng phía trên thần kiều vẫn còn cấp độ tôn thần, chính là thứ mà chúng ta thường gọi là ngụy thần. Cảnh giới ngụy thần vốn không chênh lệch quá xa so với thần kiều đỉnh phong, thế nhưng chân thần ở trên ngụy thần mới đúng là thần kỳ danh bất hư truyền. Do đó, việc một vị chân thần đủ sức tiêu diệt toàn bộ Diên Khang hoàn toàn không phải là lời bịa đặt, bởi vì dưới mắt chân thần, những kẻ được gọi là cao thủ thần kiều thực chất chỉ như kiến cỏ mà thôi. Về kiếm đồ cửu thức của trưởng thôn, chúng ta đã từng được chứng kiến thức thứ nhất là kiếm Lý Sơn Hà và thức thứ hai là nhất kiếm khai hoàng huyết ôn dương. Đặc biệt trong tập 76, chỉ riêng một luồng kiếm ý mà kiếm thần mang theo trên kiếm đồ đã có thể lập tức tiêu diệt gọn gàng sinh tử thiên nhân cảnh. Trong khi đó, thức thứ 9 lại càng là chiêu kiếm sát thần vô cùng khủng khiếp, chẳng hạn như trong trận chặn đánh thượng thương, trưởng thôn từng dùng kiếm đồ thức thứ 9 liên tiếp chém sát hai vị ngụy thần, trong đó có cả Kiều Tinh Quân. Cho dù ông chỉ mới giải phóng một chút, khí tức nhân hoàng ở hạ giới cũng đã đủ làm giật mình khiếp sợ và khiến Ngọc Quân đang bị thương phải vội vã tháo chạy, mà Ngọc Quân chính là vị ngụy thần đã từng ban tai họa tuyết rơi xuống Diên Khang. Vậy thì, nếu như trưởng thôn vắng mặt mà thay bằng lão Câm và lão đồ tể của Tàn Lão thôn phi thân tới viện trợ thì cục diện trận chiến sẽ ra sao?
Nhớ lại trong tập 9, trưởng thôn từng nhận xét rằng hiện tại xem ra lão Câm người ngày thường kín tiếng ít bộc lộ nhất, e rằng lại là người có tu vi tạo ý cao nhất trong thôn ngoại trừ ta. Thật vậy, lão Câm vốn là hậu nhân của Khai Hoàng Thiên Công nhất tộc, đồng thời cũng là người duy nhất trong Tản Lão thôn Cửu Lão mà chưa bị đứt thần kiều. Kỹ thuật rèn của ông thì lại càng không ai trên đời sánh bằng, đan điền hồng lô trong cơ thể lão Câm cũng đã được tu luyện tới cảnh giới của thần. Chưa dừng lại ở đó, chiếc dương mà ông luôn mang theo bên mình chứa đựng vô số kiếm hoàn. Những kiếm hoàn này vừa có thể biến hóa thành phi thuyền, vừa có thể hóa thành muôn vàn binh khí pháp bảo khác nhau. Theo nguyên tắc, trong Tản Lão thôn chỉ có duy nhất trưởng thôn và lão Câm là có thể một mình đi lại tự do trong bóng tối. Còn những người như lão mù hay lão đồ tể thì bắt buộc phải vác theo tượng đá mới, né tránh được nguy hiểm từ bóng đêm. Qua đó có thể thấy tu vi của lão Câm rõ ràng nằm trên bọn họ một bậc. Do đó, nếu lão Câm đơn đả độc đấu thì chắc chắn có thể thắng được đạo chủ hoặc Như Lai, còn nếu phải một đấu hai cùng lúc thì tỷ lệ thắng của ông dự đoán nằm ở khoảng 4/6. Nói xong về lão Câm, tiếp theo chúng ta hãy cùng bàn tới lão đồ tể. Hiện tại lão đồ tể đã nối lại được nửa thân dưới, nhờ đó thực lực so với trước kia lại càng thêm hung mãnh. Với tư cách là người mạnh nhất thuộc phái chiến kỹ Diên Khang, ông đồng thời cũng là đệ nhất đao pháp của Diên Khang nói riêng và toàn bộ Mục Thần Ký nói chung. Ông chính là người đã sáng tạo ra chiêu hành thụ mang mang nhất tuyến thiên, một đao chém đứt thiên mạc Diên Khang, và danh xưng thiên đao cũng từ đó mà vang xa. Trong quá khứ, lão đồ tể từng có 3 lần chém mở thiên mạc, lần đầu tiên là để kiểm chứng đao pháp do chính mình sáng tạo. Lần thứ hai, ông chém mở thiên mạc để cùng huynh đệ bạn bè lên trời tìm hiểu thực hư, thế nhưng kết quả là ngoại trừ ông ra, toàn bộ bằng hữu đều bị thần chạm sát. Lần thứ ba, ông một mình sát lên trời để trả thù cho huynh đệ, cuối cùng bị chư thần chém đứt mất nửa thân dưới. Đao pháp của lão đồ tể tuy mang tên gọi khá nho nhã, thế nhưng lối đánh của ông lại thuộc hàng phát điên phát cuồng nhất. Một khi đã phát điên, lão đồ tể chỉ biết đao đao tiến thẳng về phía trước. Điển hình như trong trận chặn đánh Thượng Thương, Thiên Đao đã đối đầu trực diện với Ngô Tinh Quân, một trong Thượng Thương tứ quân, khiến hai người giằng co khó phân cao thấp. Cho nên, mình tin rằng cho dù là đạo chủ hay Như Lai, khi phải đối mặt với một thiên đao đang phát cuồng thì cũng rất khó lòng chống đỡ nổi. Hơn nữa, lão đồ tể còn là mãnh nhân cực kỳ gan dạ khi dám một mình truy kích tinh quân. Về phần lão mù, tu vi hiện tại của ông tuy chưa bằng hai đại khôi thủ thánh địa, nên nếu đơn đả độc đấu trực diện thì e rằng khó lấy được chiến thắng. Thế nhưng, Thương Thần một khi đã lấy lại được thần nhãn và thần thương thì ít nhất có thể đánh với đạo chủ hoặc Như Lai theo tỷ lệ 6/4. Còn về Mã Gia, bộ Như Lai Đại Thừa Kinh của ông hiện tại mới chỉ tu luyện tới 19 chư thiên. Phải đến sau này, khi Mã Gia chính thức kế nhiệm vị trí Như Lai của Đại Lôi Âm Tông, ông mới tu hành đạt tới mức cao nhất là 20 chư thiên. Chính vì vậy, thực lực hiện tại của Mã Gia vẫn chưa thể sánh bằng đạo chủ và Như Lai. Đối với lão điếc, dược sư và lão què, mặc dù bọn họ đều quán tuyệt đương thế trong lĩnh vực riêng của mình, thế nhưng nếu chỉ thuần túy luận về tu vi chiến đấu thì cũng khó lòng địch lại hai đại khôi thủ. Trong đó, lão què có tốc độ nhanh nhất, khả năng chạy trốn luôn thuộc hàng số 1 thiên hạ. Lão điếc thì sở hữu hỏa đạo mạnh nhất, cực kỳ thích hợp để đoàn chiến hoặc đánh teamwork. Một mình ông từng kéo hàng triệu đại quân địch quốc rơi vào địa ngục, đồng thời chặn đứng đại quân Diên Khang ở ngoài đại khư. Trong diễn biến cốt truyện sau này, ông lại càng nhiều hỏa đạo mà ngăn cản được hàng triệu ma quân. Vậy mới thấy Tản Lão thôn thực sự là nơi Tàng Long đao hổ hội tụ toàn những lão quái vật với thực lực đủ sức chấn động toàn bộ Diên Khang và cả Thượng Thương. Thế nhưng hãy thử tưởng tượng xem, một thiếu niên được nuôi dưỡng, truyền dạy bí kỹ bởi chính tất cả những cao thủ dị biệt này, Tần Mục khi chính thức bước chân ra khỏi đại khư thì sẽ làm đảo lộn thế cục thế giới đến mức nào? Liệu Thượng Thương tứ quân hay các chân thần ngạo mạn trên cao có gánh nổi cơn thịnh nộ tiếp theo từ kẻ thừa kế duy nhất của Tản Lão thôn hay không? Theo các bạn, nếu không tính trưởng thôn thì ai mới là người sở hữu tuyệt kỹ bá đạo nhất trong Tản Lão thôn? Hãy để lại bình luận bên dưới cho review 5 phút pro biết ý kiến của bạn nhé. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video phân tích Mục Thần Ký cực cháy tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những tập phim sau.